Thái Lan là một điểm đến du lịch hàng đầu của khu vực châu Á và trên toàn thế giới. Đến với đất nước chùa tháp này, ngoài cảnh quan thiên nhiên, văn hóa, ẩm thực và mua sắm, chúng ta còn nhắc đến với những show biểu diễn giải trí rất thu hút. Trong đó là những show của những người chuyển giới, show văn hóa cũng như show biểu diễn voi trên khắp đất nước. Năm 2020 và năm 2021 có lẽ là năm đại hạn của du lịch thế giới và Thái Lan cũng như vậy. Nhiều người trong ngành đang dần chuyển hướng, đang chịu đựng với những công việc tạm bợ hay tệ hơn, nhiều công ty, nhiều doanh nghiệp phá sản. Trong tập ngày hôm nay, Donna không muốn bàn sâu đến bức tranh rộng lớn của ngành du lịch mà Donna muốn các bạn cùng tìm hiểu số phận của những chú voi phục vụ cho du lịch. Bây giờ ra sao sau hơn một năm đại dịch? Các bạn cùng theo dõi nhé! Các bạn đang theo dõi tập này thì cũng nhớ theo dõi và nhấn like để ủng hộ kênh điều đó các bạn nha! Sau hơn 14 tháng không có thu nhập từ du lịch và số lượng ca Covid ở Thái Lan đang dần tăng lên, thì việc mở cửa sớm như dự định của Thái Lan không trở thành hiện thực. Bên cạnh đó, những chú voi nuôi nhốt ở Thái Lan đang đối mặt hiểm họa ngày càng kéo dài và khó có thể cứu vãn. Như các bạn đã biết thì ở Thái Lan có rất là nhiều những trại voi trên khắp đất nước. Và ở đây, người ta kiếm tiền thông qua du khách từ vé vào cổng, cưỡi voi và những show biểu diễn động vật. Nhưng Thái Lan đang đóng cửa với du khách quốc tế từ tháng 3 năm 2020 bởi dịch Covid và hiện tại đang đối mặt với những khủng hoảng tài chính, đặc biệt là những trại voi như thế này. Vào tháng 5 năm 2021, sở thú Sĩ Raja đã rao bán 11 chú voi của mình lên trên Facebook với giá hơn 3 triệu bạc mỗi con, tương đương khoảng 2 tỷ 3 để duy trì hoạt động của mình. Và tình hình cũng diễn ra tương tự trên khắp cả đất nước Thái Lan và hiện tại Thái Lan có khoảng 3.800 chú voi đang sống trong sự nuôi nhốt ở nhiều trại voi, sở thú cũng như là những trung tâm bảo tồn. Vận hành nhờ vào tiền quyên góp. Như trong chia sẻ của anh Edwin Wick là người thành lập và giám đốc của trung tâm Những Người Bạn của Động vật Hoang dã Thái Lan, là một trung tâm bảo tồn ngôi nhà của hơn 850 những con thú được cứu hộ và 29 trong số đó là những chú voi, và quỹ này được vận hành nhờ vào tiền quyên góp của những người yêu động vật trên toàn thế giới. Và bây giờ chúng ta cùng di chuyển lên phía Bắc đến trại voi Mesa của cô Anjali ở Chiang Mai để xem tình hình có khá hơn tí nào không nhé. Duy trì hoạt động dựa vào tài sản cá nhân và vay ngân hàng. Vào cuối năm 2019, cô Anjali đã quyết định cho ngừng cưỡi voi và những phần trình diễn tại trung tâm Mesa của mình, một địa điểm du lịch ở Chiang Mai với 73 chú voi mà cô tiếp nhận từ bố của mình từ đầu năm 2019. Mặc dù đóng cửa do dịch là một điều bắt buộc, tuy nhiên đây là một cái động lực để khiến cho cô Anjali thực hiện những dự định của mình trước đó là biến nơi này trở thành một công viên thân thiện với voi mà cô đã dự định từ rất lâu. Ngay sau khi chính phủ Thái Lan ra quyết định đóng cửa tất cả những dịch vụ không cần thiết, cô Anjali đã cho nhân viên tháo những chiếc ghế ngồi cho những chú voi luôn gắn chặt từ rất nhiều năm. Và nhờ như vậy mà những chú voi của cô Anjali đã được đi lại tự do trên phần đất khoảng hơn 30 hecta của trại voi Mesa. Và khoảng 1/3 chú voi mà cô đang có, số lượng còn lại thì đi bộ thường xuyên với những người chăm sóc và quản tượng. Cô nói cô sẽ không bao giờ cung cấp dịch vụ cưỡi voi hay show biểu diễn voi một lần nào nữa. Đối với việc sử dụng những chú voi cho mục đích du lịch thì mình rất ủng hộ những hành động mà cô Anjali đang làm đối với những chú voi trong trung tâm của mình. Đối với mình, việc nuôi nhốt những chú voi này trong điều kiện tự nhiên hoặc trong không gian rộng rãi thoải mái như là trung tâm Mesa sẽ giúp ích rất nhiều cho điều kiện phúc lợi của những chú voi, và những người yêu voi thực sự sẽ cảm thấy thoải mái, tự tin hơn khi tiếp xúc cũng như tương tác với những chú voi này ngoài môi trường tự nhiên. Việc chăm sóc 73 chú voi trong suốt một thời gian dài, đặc biệt là không có du lịch, là những áp lực tài chính cực kỳ nhiều dành cho trung tâm Mesa cũng như những trung tâm khác. Một chú voi ăn khoảng 140 kg thức ăn mỗi ngày, bao gồm cỏ khô và trái cây tươi, và như vậy tốn khoảng tầm 350.000 tiền Việt Nam. Và đối với trung tâm Mesa thì mỗi ngày tốn khoảng 1 tấn thức ăn. Và như vậy thì cô Anjali phải chi trả 30.000 đô mỗi tháng cho chi phí này. Và đó không bao gồm tiền thuốc men, vitamin, lương cho 142 nhân viên của trại, bao gồm 120 quản tượng và thú y cũng như công nhân dịch vụ. Các bạn phải hình dung đây là một số tiền rất lớn, đặc biệt đối với những chú voi sử dụng cho dịch vụ du lịch. Và Thái Lan đã đóng cửa từ tháng 3 năm 2020 và đến nay là hơn 1 năm, cho nên là những chi phí cho những trại voi như thế này là cực kỳ nhiều. Và đối với cô Anjali, cô đã tiêu hết tiền tiết kiệm hơn 600.000 đô của mình và đến nay cô đã vay hơn 1 triệu đô tại các ngân hàng Thái để duy trì hoạt động của trung tâm Mesa.
Khi du lịch đóng cửa thì những trung tâm này cũng đón những du khách nội địa, nhưng hầu như chỉ vào cuối tuần nên chi phí không đủ để chăm sóc cho những chú voi. Chính vì thế, những trung tâm này đã nghĩ ra nhiều cách khác nhau để có thể duy trì hoạt động của mình thông qua việc bán hoa quả, bán quần áo cũng như những cái sản phẩm khác, những chương trình khác nhau để thu hút những du khách để tăng thêm chi phí chăm sóc cho những chú voi. Và những khó khăn của những chú voi này không dừng lại ở đó. Nếu như chúng ta xem những việc cưỡi voi là khó khăn như thế nào, là bóc lột những chú voi như thế nào, thì tình hình hiện tại, đặc biệt đối với những chú voi có chủ tư nhân, còn tệ hơn rất nhiều. Và những chú voi này bị nhốt và xích lại tại một chỗ ngày cũng như đêm, và tình hình sẽ càng trở nên khó khăn hơn khi khoảng thời gian nhốt chúng lại đã hơn 1 năm sau đại dịch. Mang những chú voi vào chùa. Để cứu sống những chú voi của mình thì những hoàng tượng không đủ tiền đành phải mang chúng vào chùa. Tại đây thì những chú voi sẽ được những khách viếng chùa cho ăn. Nhưng ở trong chùa, chúng phải bị đeo xích lại rất chặt trên nền xi măng cả ngày, và điều này là rất đau khổ và kinh khủng cho những chú voi. Đã hơn 1 năm không có du lịch để duy trì hoạt động của mình, và không phải trung tâm hay trại voi nào cũng may mắn như cô Anjali có được một nơi rộng rãi thoải mái cho những chú voi của mình. Ở nhiều trung tâm, do một thời gian dài ăn uống thiếu dinh dưỡng cho nên những chú voi này có phần yếu đi. Chân của những chú voi này có phần teo lại do thiếu chất, mà khi chúng yếu đi, chúng có thể mắc bệnh, và khi đó sự chịu đựng của nó sẽ trở thành đỉnh điểm. Như mình đã chia sẻ thì không chỉ trại voi Mesa của cô Anjali mà còn rất nhiều trung tâm và trại voi trên khắp đất nước Thái Lan đang gặp rất nhiều khó khăn. Bên cạnh đó là những chủ tư nhân. Và phần này thì chính phủ Thái Lan cũng đã có những biện pháp can thiệp. Tuy nhiên, những hỗ trợ của họ thực sự là ít ỏi và không thể nào giúp được duy trì những hoạt động của những trung tâm này, và họ phải tự lực cánh sinh. Mặc dù phải đối mặt rất nhiều những khó khăn về mặt tài chính, nhưng cô Anjali đã chia sẻ, điều khích lệ của cô mỗi ngày đó là khi thấy những chú voi đang tận hưởng cuộc sống ngoài tự nhiên. Chúng được sống một cách yên bình, tự do trong một không gian rộng rãi và thoải mái tại trung tâm Mesa. Thực sự mà nói, một tập để chia sẻ về những chú voi trên kênh của mình là điều mình không dự định từ trước. Nhưng sau khi mình đọc một bài báo về tình trạng của những chú voi phục vụ cho du lịch sau 1 năm đại dịch thì mình đã quyết định làm clip này. Và trong quá trình thực hiện, mình đã nhận được sự giúp đỡ rất nhiều từ trung tâm Mesa của Thái Lan. Trung tâm đã gửi cho mình rất nhiều những hình ảnh cũng như những video quay trực tiếp từ trung tâm Mesa. Chính vì vậy thì mình cũng muốn gửi lời cảm ơn chân thành đến trung tâm Mesa đã giúp đỡ mình rất nhiều để thực hiện video clip này. Nếu như các bạn đang xem clip này là những người yêu động vật và yêu voi và có ý muốn hỗ trợ cho những trung tâm như thế này, thì các bạn cũng có thể là xem thông tin chi tiết ở phần link bên dưới của những trung tâm đang nỗ lực từng ngày để giúp đỡ cho những chú voi. Và thực sự mình rất mong là đại dịch sẽ nhanh chóng qua đi và những trung tâm như thế này sẽ duy trì được hoạt động của mình. Và mình xin cảm ơn các bạn rất nhiều đã theo dõi tập này, và hy vọng các bạn sẽ nhấn like, theo dõi cũng như là chia sẻ kênh của mình để tiếp tục đón xem những thông tin thú vị trên kênh Nadiro đó các bạn nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những tập lần sau.